Bạn có đang bị sốt không? Hoặc trong nhà có ai đang sốt cao, đau đầu, mệt mỏi? Khoan đã, đừng vội uống thuốc hạ sốt rồi đi ngủ. Vì có một loại sốt mà nếu chủ quan, nó có thể lấy đi sinh mạng của bạn chỉ trong vài ngày. Đó chính là sốt xuất huyết. Và điều đáng sợ là dịch sốt xuất huyết năm nay không còn như chúng ta vẫn nghĩ. Nó đang biến đổi, âm thầm tấn công những đối tượng chưa từng mắc bệnh, và những biến chứng thì khó lường hơn bao giờ hết. Tôi vẫn nhớ như in ca bệnh của một cậu bé 10 tuổi ở thành phố. Ba mẹ cậu nghĩ đơn giản là sốt virus thông thường, vì triệu chứng ban đầu rất giống. Cậu sốt 39 độ, đau đầu, mệt mỏi. Uống thuốc hạ sốt thì đỡ được một lúc, rồi lại sốt lại. Sang ngày thứ 3, cậu bé bắt đầu xuất hiện những chấm đỏ li ti trên da. Ba mẹ đưa con đi khám thì đã quá muộn. Tiểu cầu giảm đột ngột, thoát huyết tương. Cậu bé phải nhập viện ngay lập tức để truyền dịch, nhưng biến chứng sốc sốt xuất huyết đã xảy ra. Chỉ một chút lơ là, một vài ngày chần chừ, đã suýt cướp đi sinh mạng một đứa trẻ. Đây không phải là câu chuyện hiếm. Hàng năm, số ca sốt xuất huyết ở Việt Nam vẫn ở mức báo động. Nhưng năm nay, các chủng virus đen đã có sự thay đổi. Các ca bệnh đang tập trung nhiều hơn ở người trưởng thành, thậm chí là người cao tuổi, những người thường chủ quan vì nghĩ rằng mình đã có miễn dịch. Nhưng sự thật là, nếu đã từng mắc sốt xuất huyết, lần nhiễm thứ hai với một chủng virus khác sẽ nguy hiểm hơn gấp nhiều lần. Đây chính là điểm mà rất nhiều người đang lầm tưởng. Vậy, bản chất của sốt xuất huyết là gì? Đây là một bệnh truyền nhiễm cấp tính do virus đen gây ra, lây truyền qua muỗi vằn Aedes aegypti và Aedes albopictus. Cả thế giới có 4 tuyếp virus đen 1, 2, 3, 4. Nếu bạn đã từng nhiễm đen 1, cơ thể sẽ có miễn dịch với tuyếp đó, nhưng vẫn có nguy cơ nhiễm 3 tuyếp còn lại. Và điều đáng lo ngại là, khi nhiễm virus đen lần thứ hai với một type khác, hệ miễn dịch sẽ phản ứng quá mức, gây ra những biến chứng nặng nề hơn. Nguyên nhân chính là con muỗi vằn. Nó thường đốt vào ban ngày, đặc biệt là vào buổi sáng sớm và chiều tối. Muỗi sống ở đâu? Ở những nơi tù đọng, nước sạch trong nhà bạn, bể nước, chum vải, lọ hoa, chậu cây cảnh. Đó là lý do vì sao bệnh thường bùng phát mạnh vào mùa mưa. Triệu chứng, sốt xuất huyết diễn ra qua 3 giai đoạn. Giai đoạn sốt, ngày 1 đến ngày thứ 3, sốt cao đột ngột, 39 đến 40 độ C, khó hạ sốt. Kèm theo đau đầu dữ dội, đau nhức cơ, khớp và đặc biệt là đau hốc mắt. Một số người có thể bị buồn nôn, phát ban. Nhiều người lầm tưởng đây là sốt siêu vi và tự ý điều trị tại nhà. Đây là sai lầm nguy hiểm. Giai đoạn nguy kịch, ngày 3 đến ngày thứ 7, lúc này, cơn sốt có thể giảm, nhiều người lầm tưởng là đã khỏi bệnh. Đây chính là cái bẫy nguy hiểm nhất của bệnh. Đây là lúc các biến chứng xuất hiện. Mạch máu bị tổn thương, huyết tương bị thoát ra ngoài. Biểu hiện là xuất huyết dưới da, chảy máu cam, chảy máu chân răng, nặng hơn là xuất huyết nội tạng. Bệnh nhân có thể sốc, tụt huyết áp. Nếu không được cấp cứu kịp thời, tử vong rất nhanh. Giai đoạn hồi phục, sau ngày 7, sức khỏe dần hồi phục, tiểu cầu tăng dần, bệnh nhân đi tiểu nhiều, thèm ăn trở lại. Đối tượng nguy cơ không trừ một ai, từ trẻ nhỏ, người già, phụ nữ mang thai đến cả những người khỏe mạnh. Nhưng nhóm có nguy cơ cao nhất là trẻ nhỏ, người có bệnh nền, những người đã từng mắc sốt xuất huyết, những người sống trong vùng dịch tễ, khu vực có nhiều muỗi. Sai lầm cộng đồng hay mắc phải: chủ quan, nghĩ rằng chỉ là sốt thông thường, tự ý mua thuốc hạ sốt, kháng sinh, không có tác dụng với virus và chờ đợi. Dùng sai thuốc, dùng thuốc hạ sốt có chứa aspirin hoặc ibuprofen. Hai loại này có thể làm tăng nguy cơ chảy máu, khiến tình trạng xuất huyết nghiêm trọng hơn. Chỉ được dùng paracetamol. Tâm lý thoát sốt là khỏi bệnh, như tôi đã nói, việc sốt giảm ở ngày thứ 3 đến ngày thứ 5 không có nghĩa là đã khỏi. Đó là lúc nguy hiểm nhất. Vậy, chúng ta phải làm gì để bảo vệ bản thân và gia đình? 1. Nhận biết sớm, nếu có bất kỳ ai trong gia đình bị sốt cao đột ngột, đau đầu dữ dội, đặc biệt là trong mùa mưa, hãy nghĩ ngay đến sốt xuất huyết. Hãy theo dõi kỹ các triệu chứng khác. 2. Khi nào cần khám, ngay lập tức đến bệnh viện hoặc cơ sở y tế gần nhất nếu sốt cao liên tục, không hạ. Xuất hiện các dấu hiệu xuất huyết, chấm đỏ trên da, chảy máu cam, chảy máu chân răng. Mệt mỏi, lừ đừ, đi bì, nôn ói nhiều. Đau bụng vùng hạ sườn phải. Chân tay lạnh, tiểu ít. 3. Phòng tránh đúng cách. Diệt muỗi và lăng quăng, đây là cách phòng bệnh hiệu quả nhất. Dọn dẹp nhà cửa,
loại bỏ các vật dụng chứa nước đọng như chai lọ, lốp xe, xúc dừa chum vại, bể nước thường xuyên, thay nước lọ hoa hàng ngày. Chống muỗi đốt, mặc quần áo dài, dùng kem chống muỗi, ngủ màn cả ban ngày lẫn ban đêm. Không tự ý điều trị tại nhà, đến cơ sở y tế để được chẩn đoán và hướng dẫn điều trị đúng cách. Cảnh báo cộng đồng hay bỏ qua. Nhiều người nghĩ rằng chỉ cần xịt thuốc muỗi hoặc đốt nhang muỗi là đủ. Sai lầm. Muỗi có thể kháng thuốc và quan trọng hơn, ổ dịch nằm ngay trong nhà bạn. Điều bạn cần làm là triệt tận gốc nơi sinh sản của chúng. Sốt xuất huyết không phải là bệnh xa lạ, nhưng sự nguy hiểm của nó thì chưa bao giờ cũ. Năm nay, với những biến đổi của virus, sự chủ quan của chúng ta có thể phải trả giá bằng sức khỏe và tính mạng. Hãy nhớ, không có loại thuốc tiên nào có thể chữa khỏi bệnh này. Cách tốt nhất là phòng ngừa và theo dõi sát sao. Hãy chia sẻ video này đến người thân, bạn bè của bạn. Chỉ một phút lơ là, một vài ngày chần chừ, có thể phải trả giá rất đắt. Đừng để những người thân yêu của chúng ta trở thành nạn nhân của sự thiếu hiểu biết. Và đừng quên nhấn nút đăng ký kênh Chen Sức Khỏe để cập nhật những kiến thức y tế chính thống, chuẩn khoa học, giúp bạn và gia đình an toàn trước những biến động của dịch bệnh. Hẹn gặp lại trong các video tiếp theo.